Khi ông chú mắt lác gặp được anh em sinh đôi. Hai người nhanh lên. Bên kia có một con mèo có đôi mắt diều hâu, giống chú lắm. Nói linh tinh gì đấy? Làm sao có con mèo mắt giống ta chứ? Ông chủ, tên con mèo này là gì vậy? Rắn hổ mang. Ông chủ bán rẻ cho cháu được không? Nó trông rất giống một người quen của cháu. Muốn mà cả rẻ hơn thì nói thẳng, lại còn giống người nữa, ai mà tin được chứ? Chồng cũng giống đấy. Mày bị người ta nhập xác à? May mà chúng ta hôm nay đi con đường này, vừa re đã gặp ngay nó. Chúng ta đúng là có duyên với nhau. Cái này không gọi là duyên đâu. Hai người kiếp trước nợ nhau đó. Nhìn đôi mắt của họ cùng nhìn về một hướng kia.